万事屋。Bỏ lên nha, cho cao lên, cho gần papi ngồi cao lên. Nói chuyên môn là giỏi lắm. Papi mấy sao? Nana biết không? Bisa. Ca con gì? Semua. Semita. Semita. Papi, Papi, bonne fête, bonne fête, bonne fête, Papi. số xong mình. Thổi giùm Papi đi, thổi đi. One, two, 71. 11. 71. Dạ không cần nè. Papi đưa lộn là đứng kia cây à. Papi đưa lộn là đứng kia cây Papi. Đúng rồi, Mimi có. Mimi có rồi, ăn được không sao? Thì Mimi được ăn được gato. Được không? Được hả? Chấm với nước hả? Có ngọt không? Nó chỉ có cái này thôi. Không có mấy Không không nhiều, ăn ngon mẹ. Ngon. Ngọt cái trứng. Vậy hả? Nhưng mà đỡ, Đỡ. phải không? Quá cái nước đấy. It's not, yeah.